Shouldn't you be getting some rest? You took your time. I'm a busy man, mate. I'll get to the point then. Hai lọc nhá. Hai đá thủ nhá. Hết cứu là như nào các ông ơi. You've only just come back. Hello anh em. I've been thinking about it for a while. Hai lọc nhá. Hai. Dad said I had a knack for engineering. Told me everything he knew Hello about it. hello anh em có khỏe không? Nay tôi vẫn phải livestream tựa game Final Fantasy, không là tôi đầu tư rồi, tôi không livestream nó hơi phí tiền. Hay lắm. But I'm helping no one stuck at school. Cốt truyện là xoắn não lắm, dạo này khỏe không anh ơi? Anh vẫn khổ vì khỏe đây nhá. Nguyên nhá, khổ lắm. And I want to do it. Well. Bệnh à? Sao mà ốm mà yêu nhiều ốm nhiều thì yếu à? I'll tell Otto you'll be staying. I knew you'd say yes. Which is why I wrote up a list of jobs for you. For me? Who else? Ôi, yêu đương ít thôi nhá. First things first, I need equipment and materials to start making my own. There's the designs for the stuff I need and the stuff it needs smithing from. The other materials I can work myself. Just need a generous benefit. Game này combat đánh nhau hoành tráng lắm. Nó giống như lai kiểu God of War, đánh mấy con boss mẹ to chà bá. Thế xong rồi là rồi. Ôi mẹ biết là yêu cái con đấy rồi nhưng mà không cần phải nói ra thế đâu nhá, Nguyên nhá. Ê giời ơi. Gì đâu, kênh livestream của tôi ông văng đấy ra, nghe cái buồn cái người. Ok, bây giờ mình sẽ đi FA môn 5 à. Nói nhá, có người yêu nó vẫn hơn nhá, đừng có dại. Có cơ hội là mình phải tiến tới ngay, không để thằng khác nó sơi mất nhá anh em nhá. Luôn nhớ tôn chỉ đấy, mình không lấy được thì mình bằng mọi cách mình phải giành được. Thậm chí có thể dùng thủ đoạn được, mà tôi nói nó nghe nó có vẻ hơi không được hay lắm. Nhiều khi phải có, muốn đạt được mục đích là mình phải có thủ đoạn anh em nhá. FA làm gì? Còn thủ đoạn như nào thì anh em lại phải bàn tiếp. Đó, tùy tình huống, tùy tình hình. Cứ nhìn được ai thì ngay hôm sau người ấy đã có người yêu à? Chú tích đánh đồn có địch nó mới vui. Nguyên nhá. Không việc gì phải đợi nó bỏ người yêu mình là tiến vào nhá, tìm mọi cách phá đổ người yêu nó. Lý thuyết thôi, tôi đoạn này tôi chém. Thủ đoạn đầu tiên phải có tiền, là nó có tiền là chuyện. Có tiền lại còn phải người thơm, nó giống kiểu là đẹp dai, tâm lý các kiểu á. Ô tua có người yêu nhá, để nắm nên phải yêu cốn lại. Ui dồi bậy thế đó. Ngay bây giờ đấy, có con này nó đang định hello anh em thứ ba vào xem tôi livestream nói phét nhá. Anh em có chuyện tâm sự người yêu các kiểu đây, anh em mới bày mưu tinh kế với nhau. Tôi sẽ nghĩ cách coi như là tư vấn cho mấy anh em FA để có bằng được bạn gái thôi, không thì phải crush nó cho nó nát bét ra. Mấy khi anh em được vào nghe tôi tâm sự nói chuyện, tôi dạo này tôi livestream mà tôi hay câm lặng lắm, nó không tiện mà. Muộn rồi tôi không tiện tôi bật mic các kiểu, nên là nào mà tôi bật mic được anh em phải tranh thủ vào ngay, nhảy sổ nó lao sổ vào cắn xé ngay nhá. Rồi, xem nó cần cái gì đây. Tên Lộc đã ôn thi, còn dạo này còn cày đêm hôm không? Nguyên này dạo này vẫn chơi cái gì Free Fire à? Nguyên Dũng dạo này nó không biết đêm nay nó có làm rồi. Đợt trước cả anh chơi Minecraft rồi mà hai anh em kết nối nhau, mạng mẹo xa quá kết nối giật lên giật xuống. Chơi được. Chơi Free Fire à?
So naturally I thought of you. Để anh suy nghĩ đó nhá. Anh không có bạn chơi, chú có bạn gái không? Có bạn gái bạn nữ không chơi cùng thì rủ anh, có bạn nữ chơi cùng thì nó có nếp có tẻ thì anh chơi nhá. Mấy này bệnh không dám thức khuya, khổ thế. Thế bây giờ đang thức khuya là thức muộn đấy. Hôm nay là dậy sớm. Hôm nay là lọc dậy sớm chứ làm gì gọi là thức khuya nha. Em bỏ PS.5 rồi, em chơi Fifi à? Fifi là cái quả mẹ gì đấy? Mẹ nói phải nói rõ đó. 2 giờ rồi, bro gì? Nó là năm sau nó thi cấp 3 nhá. Có khi ít tuổi hơn Nguyên. Theo hai anh em thì anh nên live stream trò gì để cho có nhiều người xem nhở? Đấy là anh ấy quay sang anh chơi Roblox cho các cháu xem. Mấy trò này nó người lớn quá, nhiều cảnh nóng lắm. Cảnh nóng rồi cảnh 18 cộng trong game này xuất hiện nhiều lắm. Nhiều khi với người mẹ tư cách như tôi chơi mấy cái game này nó cứ đỏ mặt chết dở. Đó, rồi đến đây này có 2 chỗ cơ mà. Đến đây nhá, lấy cái gì đây? Out for the blue rồi, full film cái đầu kia. Đến đây nhá. PS.5 à? PS.5 bỏ anh ơi. Roblox là không được rồi à? Roblox à? Sao anh thấy mấy đứa trẻ con nhà anh nó hay xem Roblox, nó xem gì? Adopt Mist à? Mấy cái gì ấy, nhiều người chơi. Bọn trẻ con nó dạo này nó chơi Roblox nhiều thế. Vào đây ta làm luật xong mà tăng lên ta livestream, có khi đi mẹ này kéo là mớ trẻ con nhờ. Làm cờ nhíp ở trên YouTube. Ở Việt Nam bây giờ kênh YouTube nào chơi game của đứa nào là nổi tiếng, bọn em liệt kê của anh ấy, em vào anh xem, anh học hỏi nó. Xem Roblox còn giờ. Blockfruit đúng rồi, Blockfruit đúng rồi, Blockfruit bọn nó hay chơi lắm. Nó xem mấy cái thằng Tây này nó chơi mẹ nó cơ mấy cái thằng đấy chơi chắc nó nói hay thôi, nhưng mà chơi game của nó thì cũng vớ vẩn thôi anh em ạ. Tôi không ngại mấy ấy. Tôi thì tôi hay chơi cái game kiểu hardcore, game người lớn, kiểu con game nội dung này nhưng mà hay là Resident Evil nó có Việt hóa, hay là tôi lại chơi Resident Evil bản Việt hóa để ngồi đọc tiếng Việt cho anh em nghe nhờ. Úi giời, tuyệt vời mặt trời. Kiểu fan One Piece thế, sao lại hết cứu? Xóm em lũ trẻ con lúc đó xem sẽ gầy thôi. Hết cứu luôn. Xem xét à? Ôi, lớp 5, 6 mà xem xét à? Xem phi sẽ. Đéo kinh thế. Ôi, gồng quả này vắt là chết chó nhà hàng xóm ngay này. Chết hết chó nhà hàng xóm hay chưa? Một quả trưởng này vắt lên đường ra phố phường. Ai là main là Naruto đúng không? Không biết, Naruto anh cũng chơi nhưng mà cơ mà mấy cái game đi sợ chúng nó không biết, nhưng mà Roblox là chúng nó Blockfruit này, Blockfruit và các loại khác là chúng nó biết nhiều. Mày cho mày lên đường ở phố phường ngày bên là ấy mấy cái game đấy nằm xuống rồi chưa lê hấp ấy chưa cái màu ánh combat nó ánh mẹ phê loay tay phoi ấy kinh lắm ấy. Là đang định bảo vào hỏi thăm đứa bạn xem dạo này nó có rảnh gã nó chơi một cái game nhưng mà dạo này bận quá. Hôm nay đi làm. Trước anh vẫn có đứa bạn mà chơi cùng, thi thoảng có đồng đội vào chơi. Gà ông Dũng với mẹ ông đi làm xong mạng ông thì lắc lòi tòi phòi chơi được với nhau 1-2 trận nữa à. Nghĩ cũng khó khăn. Con này là con nào đấy? Ấy da. Ôi, quật nhìn đây, anh em nhìn này. Úi giời. Nhẹ như lông hồng. Lê hấp. Tiến lại. Ui. Mày. Ui. Căng vãi ra.
căng vãi hàng. Ui ôi. Ui giời ơi, vặn nữa rồi con ơi. Vỡ mồm cho chó sồm. Em thấy nhiều người chơi à? Như Liên Quân à? Liên Quân trước anh chơi em ơi. Nhưng mà anh bây giờ anh qua tuổi chơi Liên Quân rồi. Mấy lại nhiều đứa chơi quá. Mình chơi cái trò mà nhiều người chơi chúng nó không xem, đúng không? Mình phải chơi cái trò gì mà nó hay, nó mới, hoặc là nó mới mà nhiều người xem ấy, xong mình chuyển sang cái đấy mình làm mẹ trùm hơn. Đặt tên chiêu cho nó vui hả anh? Chiêu à? Đặt tên chiêu à? Ok, để anh suy nghĩ. Tên chiêu à? Cái quả knock out gọi là gì? Móc hàm rơi răng đúng không? Con bác cho này mẹ đánh mỏi tay phê. Đánh bot phê không? Công nhận. Quay đi con chim lợn. Con này con gà đúng không? Chocobo gọi hà thôi rồi, lag rồi. Livestream mà lag cái này là rồi, ra cái điểm này nhá, kiếm cái nguyên liệu là cho mấy cái thằng ất ơ ăn quả bơ không xem được đâu à. Anh gì? Anh like khuya thế này mấy bé ngủ hết rồi anh ơi. Thì tại cái giờ của anh nó có giống như giờ của bọn em đâu. Thế để mẹ ta phải like sớm mà nó sớm thôi. Thế anh bảo anh làm cờ nhíp ở trên YouTube để chúng nó xem muộn được. YouTube dạo này bỏ bê quá anh em ạ. Được đúng không? Để vào hỏi thăm anh vào hỏi thăm đứa bạn đấy đã nhá. You do, Bernard. Martha said I might find you here. I have a proposition for you. Gã nó chơi có cái đứa đấy chơi cũng học ra phết đấy, họ vui. Mấy đợt trước còn chơi cùng rồi, mẹ lâu lắm rồi, dạo này bận. Giờ này anh bận, anh đi làm xong các kiểu. Ban ngày có hôm anh làm 7 giờ hơn về thì sáng anh giờ livestream thì cũng chả đứa nào xem thật. Mẹ. Building a workshop, you say? Well, that beats tacking boards to bridges, sure enough. And if Martha didn't mind me being gone a while, then neither do I. You just tell me where you want me. That's the spirit. I couldn't ask a favor, though, could I? Before we go? Of course. Well, that there is Cressida, where I grew up. Ain't much left of it now, though. Except my parents' graves. But I came up here hoping to visit. I even passed up the bridge to get across. Cái gì đấy em còn không biết kênh YouTube của anh gì. Anh để ngay link YouTube ở trong phần mô tả đây em. Một phần mô tả có video anh livestream này cũng đã có một cái link ở YouTube ấy. Mà cái kênh đấy nhiều video ấy. Nếu có subscribe chắc là anh phải đổi kênh khác ấy. Anh đang tính anh lấy kênh 1000 subscribe để anh đăng video lên. Cái kênh đấy là kênh của anh nhưng mà thằng cu con nó lại sở hữu. Mà bây giờ phải định nó cơ thì nó mới đưa kênh 1000 subscribe cho mình. Ông mà nó dỗi bỏ mẹ. Mẹ khổ thế. Ăn đòn với cậu. Móng hàm. Gồng thêm quả Kamezoko đây. Siêu nhân xuất hiện thì cứ gọi là ui, cạp đất mà ăn này. Ôi mấy cái con bọ cạp này dạ ghê. Có hoa cây này. Hôm nay anh em có biết là tôi đã uống một ly cà phê từng nói đầy không? Mà khả năng chém gió tôi khi uống cà phê vào nó gọi là bá cháy. Không? Đấy là anh làm ở chỗ nào à? Anh làm cho tiệm nail ở nhà thôi. Anh ra tiệm nail ở nhà anh nhá. Anh chú bây giờ chuyển sang nghề làm đẹp rồi. Ngày trước là anh làm mẹ thế nắm quái thế. Ngày trước là anh làm cho nhà hàng, là bây giờ anh về anh làm đẹp rồi. Ôi đang mải nói phét. Mày vừa bắn anh đúng không? Ui.
Ủa mày móc mày hàm ngay. Ui. Có kìa. Mày quất cậu này. Ôi trượt rồi. Mày à. Gồng có camera đây. Mới chém mày. Ôi ăn đòn nữa rồi. Con này ghê nhở. Mày nằm xuống con dai. Hốc mồm lên này. Ăn quả sét nữa. Một quả móc hàm nữa. Thêm quả độc nữa. Thấy chưa. Mày tuổi gì. Làm quả này nữa mình hồi máu cho nhanh nào. Gần ngóm rồi. Qua đây. Ôi mẹ quả bay này là mình không có né rồi. Ui quả này là không có. Ui mẹ ấn nhầm bảo sao. Ủa từ. Bún sóng. Ăn thêm một phát nữa. Ôi lên đường ra phố phường. Vừa rồi tôi để nhầm skill. Bên trong này có quả skill phản đòn dã man lắm. Mẹ. Đúng thời điểm mà nó ra đòn phát nào mình quất một phát. Quả đấy mà nó đấm cho 2 phát thằng kia rồi. Lăn đùng ngã ngửa ra. Chết. You made short work of that lot. Thank you, son. Now my folks can rest in peace once more. Thôi, vừa nhắn tin không How long được. is it since the village was abandoned? People started packing their Này, rảnh chuyển sang chơi lại Resident Evil. Mới phá đảo xong mà thích chơi lại bản Việt hóa. Ôi mở khóa súng mới. Lãng mạn rồi. Mai đi làm à Nguyên? Mai đi làm mấy giờ đấy? Làm chủ nhật à? Ok. Bye bye nhá. Bye bye đi ngủ. Bye bye. Chúc ngủ ngon nhá. Chúc ngủ ngon. No matter how nice it might have been. As soon as I'm done saying a prayer for those that raised me, it's on to your life. Ok, Discord rồi. I'll meet you there. That should take care of Mid's little list. Better head back before she thinks of anything else. Em còn thức à? Ok. Con Lộc còn thức rồi. Đấy, đủ tâm sự rồi nhá. Tâm sự giữa hai người đàn ông với nhau rồi. Giờ anh vừa xong cái quét này nhá. Để về nói chuyện với con Mít. Xem là nó cần mấy cái nguyên liệu. The little ones have been up to their old tricks again. Xem con mèo này. Con mèo này nó có săn con gì mới. Hôm qua mình đi săn mấy con mới rồi. Kiếm nguyên liệu. Hết rồi. Quất hết rồi. Không còn máng nào nữa. Năm nay nhiều game hay lắm. Thực sự là rất nhiều game hay nhá. Cuối năm nhá. Anh nói với Lộc là cuối năm nay nó còn có cả Avatar nữa cơ. You've all done then? I am. I've placed your various orders, and a carpenter by the name of Bernard is on his way from Martha's Rest. That's brilliant. Thanks, Clyde. Is there anything else you need? Nope. Blackthorn and Lady Karen have already sent over everything I asked for, and I've got all my plans drawn up. So as soon as Bernard gets here, we can get to work. I can't wait. Ok. Kinh quá. Cái gì đấy? Ok. That's my good deed for Có thêm mấy cái subquest đây rồi. Qua đây mình làm mấy cái vụ phụ nhá. done. Let's see how Jill's faring.
Để có rảnh em vô xong coi anh chơi. Clive. Talia, how's Jill? Recovering, but she still needs her rest. Of course. Take good care of her, won't you? Nhớ ngày anh chơi cái trò Outlast. Gav was looking for you. À không. He said he had something to show you in the Đúng nhỉ? shelves. Đúng rồi. Shelves. Anh em bảo xem búa xua mà. Xong rồi xem tôi tấu hài. Our pockets about Torbull. He must have found something. Xem thằng này nó cần cái gì này. You have the look of a man with the twins upon his shoulders, Rodrigue. Anh thấy có vẻ là livestream nó bị hơi drop à, hơi lag à. Cái gì nhỉ? Có lag quá. I'm afraid of what happens if I fail. You survived, I know, but there as many die as recover. Is it really worth the risk? You don't need me to answer that. You know full well what we're fighting for. I hope as much as you that one day bearers can walk among others as equals. But until that day, a brand is a burden, and we must lift that burden. In order to go undetected, the operation may be dangerous, but it's also essential, and we undergo it willingly. I know. I still wish there was some other way, but griping about my lot helps no one, I suppose. Don't worry. I'll do what must be done. I know you will. Unfortunately, the first thing that needs doing is the preparation of a draft to dull the pain. Something I can't do with the infirmary's ammonia supply so low. What few leaves we have would anh nghĩ do anh đang live hai nền tảng lúc ấy. Lúc nào anh live anh cũng để cả trên YouTube. Thế đâm ra là nhiều khi nó bị lag. Ok nhá, mình sẽ làm cái nhiệm vụ phụ này, không có gì không? You'll go. Oh, thank you. No one knows Herbal like Taya, and she swears by ammonia for easing pain. It's simple enough to find if you know where to look. And fortunately for you, I do. Along the river near the village of Amber over in Rosaria. Just search for the bright blue blossoms. Ok em. Ok. Xíu mà không thấy nhắn này em ngủ rồi, ok. Do not harm. Got near the Amber. Xem cái này nó, cái nhiệm vụ này đâu. Đây, ở đây. Rồi sẽ nhận thêm một cái nhiệm vụ phụ nữa. Xong rồi mình sẽ đi làm cả thể luôn. Game này thực chất ra nếu mà mình chơi liền mà chơi full luôn thì chắc là mất khoảng 35 giờ sẽ hoàn thành game này, nhưng mà nếu mà chơi cả làm các nhiệm vụ phụ linh tinh ABC các kiểu chắc phải mất khoảng tầm hơn 70 giờ. Mà mỗi ngày anh đang tính là ví dụ một ngày anh live 1 tiếng mẹ mất cả 2 tháng chắc là mới xong được cái trò này. Cái ngày nào online. Thì cũng hôm bữa mình chỉ live được có 1 tiếng. A Cursebreaker managed to release a Stolas amid the confusion, but this was days ago. They should be back by now, but I've heard nothing from any of them. Lại có một nhóm người mất tích à? I can't help but worry that they know the work is dangerous, but I'm sure they're fine. But what if I've got them all killed? Before they go out, I always remind them why we're doing this, what they escaped, and what we're freeing people from. But I never really thought how my words might affect them. What risks they might take because of the things I've said. Chơi xong game này còn trẻ ra mấy tuổi đây. Trẻ cậu gì hả ông? Mẹ, tôi không hiểu sao chơi game mà trẻ ra. I'm sorry to trouble you with this. The plan was to intercept the slaver somewhere in the Dragon's Eyrie. I can't tell you much more than that, I'm afraid. Đang chơi Minecraft bỏ giờ xây dựng xong rồi đi chơi kia mà Minecraft thì có người chơi cùng thì nó cũng vui. Rồi. Đi cứu mấy cái thằng, đi tìm mấy thằng bị mất tích rồi. Nghi lắm. À chết. Ở đây là có cái đồ để chế được này, rồi chạy sang đây xem có cái đồ chế được nhá. Không thợ rèn này có gì mình có cái chế đồ.
Cái con này nó có cái gì nhỉ? Well, don't just stand there gawping. Go on then. Ôi, mẹ kiếm này mạnh hơn nhưng mà nếu phải kiếm tím. Đồ tím nó xịn hơn mà. Con này nó bán có cái này mình không mua, phí tiền. Is that all? Tí mình ra kia mình ăn máu không mà mình chuyện đâu. What do you need? What do you want? Đây rồi. Mẹ, Levin bot. Mình đang cầm cái mình. Đây rồi, nó update đây rồi. Mẹ, nó phải có đồ. Đấy. Đây. Kiếm này đây, kiếm này mạnh đây. Đấy. Quất phát chết ngay. Cần kiếm cái này thì chế được cái kia. Cái này mình mới chế rồi. No thanks. Đấy nhá, ra đây ăn. Tôi vừa lên được cái kiếm ngon ngon rồi. Ra đây tôi bú máu cho căng. Bắt đầu là đi ra làm nhiệm vụ phụ này. Gọi con gà đã đó. Cắn móng rồi. Tí mình sang kia mình làm nhiệm vụ phụ. Hay lắm. Cái này đoạn này hết máu rồi. Vô đây. Rồi ok. Full rồi. Rồi quay sang bên này làm cái nhiệm vụ phụ. Hết máu rồi. Ra đây ăn máu cũng đỡ phải đi mua. Mình ăn cắp súng bên game kia kìa, qua đây cho dễ anh ơi. Ui dồi ôi, thế còn gì bằng thời trung cổ mà lại chỉ có máy bắn đá thôi em nhá. Chứ phải lấy đâu ra. Lấy đâu ra coi như là súng với trả ống. Ui, năm nay nhiều game hay em nhá. Vừa nói chuyện hôm nay có cả XVI Creed mới này. Mẹ nhiều lắm. Nếu mà thật nó mà mua game mà chơi nó hơi bị tốn tiền. Tầm môn cái bọn Raptor này. Ăn đón. Chết cả lũ. Cho nó bay luôn. Úi giời ơi. Còn sống à? Uống sóng này. Con này level 28 cơ mà. À, con này. Bùm chiêu. Rơi. Nằm xuống. Agak. Chết, không kìm ngáp rồi. Cái nhiệm vụ phụ là đâu nhỉ? Bình tĩnh ngay đây thôi. Do not harm à? À đây. Đấy, chỉ lấy cái vật liệu, cái hoa thôi. Rồi. Ngon. Rồi bây giờ quay sang cái nhiệm vụ này. Đi kiếm cái toán đi tuần tra bị mất tích ở đây. Cái này nó có gì trong đấy này? Và trong này mần đâu mà. Wow, có một đồ miễn phí này. Ngon. Come on. Game này đợt nhớ đầu tiên đánh cái con trùm Do not harm. Delivery hub to chỗ đéo này. À đây nó ở đây. Đánh cái con trùm mà ở đây rồi phê lòi. Rồi đánh trùm trò này phê phết. Nhiều bốc. Đây là có mấy cái thằng này. À đây thằng này. Cole, I'm glad you're in one piece. Just about. Sid, if you don't mind me asking, what are you doing here? Doris sent me to find you. She hasn't heard anything since the attack. She's been worried about you. I sent a runner to the Dame in Northreach. The hideaway should have learned of our survival yesterday. Well, I'm here now. And it looks like you freed the bearers. Only some. The rest locked themselves in the slavers' carriage rather than fleeing when they had the chance. I want to help them, Sid. But we're barely in any state to protect those few we did save.
You made the right decision. Now where's the carriage? The goblins may still be out there. You have duties to attend to here. See to the injured. I'll handle the rest. All right. Just follow the path to the south. You'll come across the carriage soon enough. And please, hurry. If the beastmen get to those bearers, the poor souls will be eaten alive. I won't let that happen. Thank you. And Sid, it's good to see you. Don't thank me just yet. Không vậy thôi à? Hay là con cái gì đây? Ây à, có thằng thằng bụng bia nó đang đứng nó canh cái xe ngựa này. Kinh đấy. Vào tôi có phải quất mấy phát này mà chúng nó chóng hết mặt rồi. Đấy, trời ơi, nhìn này, bay lên. Ui. Ui. Khả năng đỡ của mình có vấn đề rồi. Rồi, ấy. Quất 3 phát, 4 phát rồi, càng thật mà mỗi này. Lại trượt rồi. Ngất trên cành quất đi. Rồi, phát nữa. Mà cái quả Titan Counter Attack này của nó là bá cháy. Đấy. Cũng mất tẹo máu nào mà thằng bé làm lăn đất. Thằng bé làm lăn đất. Ui rồi phát nữa. Kinh vãi nhái. Vãi cả nhái vậy. Ôi, quả này căng đấy. Lên đường. Chiêu xâm xét đánh té loe ra. Nhưng mà mới giết thằng trùm, hôm qua giết thằng trùm mới, cái quả Titan đấy, quả đỡ đòn, phản đam kinh thật. Nó phản đam vát nó quất trong 4 phát liền, mất 2k máu. Anh lâng cái chiêu maximum nào anh? Cái này đi tìm đứa nào? Đây rồi. A friend. Are there any more survivors? Why didn't you flee with the others? If the goblins had made it through that door, you wouldn't have stood a chance. Why should we run? One miserable death's no worse than another. Game này được cái cốt truyện hay, đánh nhau đã tay, hình ảnh trông như xem phim cine mà. Xong rồi các kiểu thần thiết titan nữa, các kiểu nó làm đẹp, lồng tiếng hay. Bọn game này được nhiều cái trang web nó chấm 10 điểm tuyệt đối. Vớ vẩn này, năm nay game của năm. Năm nay nhiều game lớn ra mắt, trong đó có Diablo này. Diablo mới. Cuối năm có Avatar, không biết là có Avatar, tôi nghĩ không chắc là vậy. Năm ngoái thì chỉ có muốn God of War với lại tựa game của năm tựa game của năm ngoái ấy. Tựa game mà đặt gì nhỉ? Elden Ring à? Rồi. Elden Ring là đạt game của năm, mà nó năm ngoái hai cái game ấy cũng hay. Elden Ring thì nó khó chơi. Nào mới chơi vào chơi Elden Ring khó chơi lắm. Từ từ nhá, xem đoạn này xong rồi. Quay lại đây. Trả hai cái quest này nữa là xong. Quest 1, quest 2 này. Quest. The Litlans have been up to their
old tricks again. Sid, welcome back. If I'd just waited a little longer, I might have been able to deal with things myself. Or maybe I wouldn't. I keep making the wrong decisions. Cole and the others got home safely. You made exactly the right decision. No, I was lucky. I've been tracking that slaver for months, and then I sent Cole and you after them, woefully unprepared. What kind of leader sends people into danger without considering all the risks? I should have urged greater caution, told Cole to be wary, to pull back at the first sign of trouble. We swore the same oath as you, Doris. It's good to see you safe and well, Cole. I'm sorry. With all due respect, we Cursebreakers don't risk our lives because you commanded of us. We risk them because we believe in our cause. No one with doubts ever joins our ranks. The agony of removing the brand more than sees to that. We all know how much bravery that takes. Cole, I never doubted your courage. Only my ability to see it put to good use. Thank you for your faith in me. I'm not sure I deserve it. I sometimes wonder if I might prefer to risk death alongside the others than ask it of them. But I'm a Cursebreaker. I swore an oath too. I have a role to play. Okay. And I must trust that I'm the right one to play it. You will. In time. Rồi, xong cái nhiệm vụ nữa. Được mấy cây tiền ngôi sao. Cái này là cái gì đây? Có cái dây đeo mới này. Chả nốt cái quét kia nữa. Xong bắt đầu mình ra vào quét chính nhá. Nhiệm vụ chính là mình. Nhiệm vụ chính là ngay kia rồi. Trời ơi. I hope you didn't have too much trouble finding. Rồi. Only the usual. Oh, yes. This is it. And more than I was expecting. I dare say the patient won't feel a thing. That is unless I... You'll do. Rồi, đoạn nói chuyện vô bổ này tôi sẽ bỏ qua nhé, cho nó nhanh. Ok. Giáp phang tên lực. Xin cái này chế được cái gì nhỉ? Cho mình cái này chế được cái gì nhỉ? Qua chỗ cái con bên dưới này không mua cái đồ gì không? How may I help you today, Clive? Wow, cái này là nhiều chìa này. Đây, cái này chưa biết được. Empty shark because meteorite. Cái đi. Quả kiếm mới là chất chơi chưa? Kiếm to à? Kiếm ở đây nó nâng cấp được theo từng đời. Mình chơi cốt truyện nó mở khóa dần dần nữa. Có kiếm mới này. Đấy, quả kiếm mới. Greenstone. Jill looked white as a sheet when they brought her back. Nói chuyện nhá, bây giờ nói chuyện thằng Gas nhưng mà thôi. Nữ chính của game này nhìn trông cũng mướt mát phết đấy. Clive, where have you been? I've been wanting to ask you something about Torgal. Where did you get him, like, in the first place? My father brought him back from one of his expeditions into the Northern Territories. They were crossing a snowfield when they heard his cries, and seeing no sign of his pack, they took him in. What do you reckon, Tomes? It certainly adds weight to the theory. Nó nói chuyện con chó thằng này. I believe that Torgal may be no mere hound, but a rare frost wolf.
Nó là một con chó băng hiếm. Nó là con chó chơi. I found reference to a frost wolf who served as guardian to an ancient queen of the north. Such was his mastery over ether, he could cast magics on command. His name was Fenrir. Fenrir the frost wolf. Fenrir. The annals do not state it explicitly, but I have reason to believe this queen was a dominant of Shiva, a girl from the northern territories and her faithful hound. One awakens as the dominant of Shiva, and the other... You're saying that Jill granted Torgal his powers? What? Just like Fenrir. People called him my hound, but Torgal and Jill were inseparable. He grew up as a faithful companion to the dominant of Shiva, and years later, his powers awakened, just when his master needed him the most. You're right. If it weren't for Torgal blasting those bastards to Kingdom Come, Jill would have been for it. Quite. Though Torgal's power is his own, his latent birthright as a frostwolf, it had only to be unlocked. Oh, get you, Torgal. You're an even finer hound than we thought. And regarding your original concern, you need not fear for Torgal's health. Why, the beast has the appetite of a behemoth. Just this very morn, I found him with his nose buried in my nuts. Con chó của cái thằng này nó là con. I've been looking everywhere for you. Bernard's here. I need you to introduce us so we can get to work. Con này nó chế được cái gì? I shall be a moment. Có kiếm mới test luôn, anh tìm con quái vật nào chụp. Vừa anh quật rồi đấy. Vừa anh đánh một kiếm mới đây. Vừa đi làm nhiệm vụ này anh đánh một kiếm mới này. Nó có cái gì đấy? Mày nó chế được cái gì? Well, I couldn't have done it without you. You and everyone else. But I promise I'll pay you back. I'm gonna work my fingers to the bone for you lot. Starting right now. Just you wait. I'll make wonders like this world's never seen. Then I look forward to seeing them. Now that that's settled, I wonder if Vivian's made any progress tracking down Kupka. I think I'll wait till mid's away to take a tour. How goes the hunt for Kupka? Largely in circles. We have myriad sightings of strange soldiers in unexpected places, but nothing definitive as yet. If only we knew for certain by what route he left Rosalith. Well, keep at it. If anyone can piece this puzzle together, it's you. And I'm willing to wait as long as it takes. What? Here? Would that be a problem? Do you know, Clive, I believe it a mercy that you didn't inherit your father's throne. Your poor people would surely live in fear of you. You have nothing to worry about on that front. I won't be claiming his crown. That is a relief. Clive, have you got a minute?
And a guest. A guest? For your trouble. It was a pleasure, in hindsight. Uncle Byron? Clive, my boy! Tap a cask and stoke the ovens, for your favorite uncle is here! Quả vương quốc này là hơi bị đẹp đấy. Đẹp. How shall we respond? If they're willing to accept their fault in the matter, I see no reason to refuse them. Still, we must insist on substantial reparations. The Twinside stores are not as bottomless as reported. Aye, and we have many more mouths to feed. We shall just have to have the Dalmex empty their treasuries for us. Of course, none of this would have been possible without your timely intervention, Prince Olivier. Indeed, I doubt any of us would have had the courage to trade words with the mighty Titan, or less the wit to win him over. The Empire owes you a great debt. May the blessing of the crystals go with you, Your Highness. May the blessing of the crystals go with you. Very good. Trong game này có nhiều cao thủ võ lâm lắm, mình mới đụng độ được có 2 cao thủ thôi. Cái bọn trong cái game này nó giống như kiểu thế giới kiểu nó gần như kiểu giống thế giới thần tiên hiệp ở bên Trung Quốc ấy. Nó có thể là hóa thành thú thần, xong các kiểu có các kỹ năng nó, xong rồi mỗi đứa nó sở hữu một cái kỹ năng riêng của nó, có thể biến được cái loại thần đấy. Đánh nhau thần băng, thần lửa, thần gió, xong rồi Titan cái And while His Highness would of course prevail, there would be heavy losses on both. You need not fear Hugo Kupka. He is engaged on the Western Front. Even were the Dalmex to send for him, he would not arrive in time. As much as I would enjoy witnessing a clash between Bahamut and Titan, it is not to be. And what of your subjects, Your Radiance? Thằng này đây. Thằng này là... If the fighting spread to the city proper, the people would bear the brunt of it. There will be losses, it is true. Yet for every citizen who falls, another can be bred. For every home that burns, another can be built. The Empire will live on. Dion? Yes, sire. Trao thằng này cái gì đây? Nhà bùng hòa.
Prepare for battle. Ôi, chuẩn bị oánh nhau rồi. Do not make me repeat myself. Return to your camp and await my orders. Sắp tới là tôi sẽ phải đụng độ cái thằng chùm này đây. Thằng này đây. Trên tường có quả tranh mẹ toàn nữ. Anh em nhìn tranh trên tường thế là nhân vật nữ nhiều thế. Thanh niên này đầu game có quả biến thành kỵ sĩ cưỡi ngựa oánh nhau. Hoành tráng lắm. Bóp nát bông hoa à? Gì đấy? Theo dõi nó. What do the astrologers augur? The stars are in agreement, Your Radiance. The shadow of treachery hangs over Prince Dion. So Annabella's tales were true. You disappoint me, Dion. What on earth is Uncle Byron doing here? Only one way to find out. Mid's finished outfitting her little workshop, I hear. With a little help from Sid, of course. Of course. Our new leader's no better at resisting her wheedling than the old one was. The little ones have been up to their old tricks. It's just one thing after another around here. Ah, my dear nephew, how I've missed you. How did you find this place, Uncle? Through the good offices of young Sir Wade. He really is the most helpful fellow. As are you, I hear. The Guardians and those they freed tell the most outlandish tales of your heroics in Rosalith. Which is why I came, to learn the full truth of the matter. Sort the fact from the fiction, so to speak. You were working with the Guardians of the Flame to evacuate the people of Rosalith to Port Isolde. I was, aye. Then I have questions for you. Please, come inside, Uncle. Gladly. You there? There are 2,000 gold talents in those chests. See that they're added to my nephew's coffers, would you? 2,000?
And I'm afraid that is all I know. A fleet sailing south past Port Isolde. Most intriguing. Forgive me for not being able to tell you more. I hadn't the faintest idea Kupka withdrew wounded from Rosalith. Still less that my own nephew dealt the decisive blow. What do you think, Vivian? I think, with this news of the Dalmekian fleet and recent reports of the Royalists' movements, that the final piece of the puzzle has fallen into place. Come here and I'll show you. It is known that Kupka's forces entered Rosaria via its unguarded coast. So can the same be said of your visitors from Waloed? Certainly, her royal navy is famed for the efficiency with which it bears her knights from one battlefield to the next. And in the Einherjar, or Black Galleon, she boasts a vessel nigh as swift and every bit as feared as the kingdom's legendary cavalry. A fitting flagship for a land apart, her naval presence being crucial to her ambitions beyond Ash. Yes, it seems safe to assume that the Royalists did indeed enter Rosaria from the sea. So then, had you a vested interest in Titan's survival, whither would you take him? Why, home to Drake's Fang, a place rich enough in ether to conjure the magics needed to mend his hurts. But would that not entail an arduous voyage around the southern cape? Let us say that the Royalists did put ashore with a mind to spirit Kupka away from under your very nose. Could that truly have been their plan for him? To load him aboard one of the ships flying Republican colors sighted off the coast near Port Isolde. To spend weeks at sea, being tossed hither and yon by unforgiving waves, his life hanging in the balance. No. The journey would mean Titan's death, and Kupka's faithful creatures would not allow it. So what then was the plan of our Waluda friends? Reports suggest they made not for the coast, but for the desert. And by cutting through the Velcroy, a party traveling light would have Titan back in his bed days before a galley could lurch into port. To wit, it was the Royalists, not the Republicans, who effected Hugo Kupka's safe retreat. I would stake your life on it. So it was the Waludas who spirited the wretch away. Now I think about it, there was something a little strange about the ships I saw. The men seemed almost crestfallen, as if in mourning, as if they believed, or were made to believe, that their master was dead. You have a keen mind, Lord Rosfield. And you have your answer. To find Kupka, you have merely to follow the Royalist trail across the Velcroy. It may well have gone cold by now, but as they say in the Republic, all roads lead to Drake's Fang. Allow me to accompany you part of the way. As luck would have it, I had intended to journey Canberward on business after visiting you here. The Fang would be but a short detour. I'd be glad of the company. Give me a moment to make ready. I need to tell my friends what we've learned, and where we're going. Very well, but be quick about it, my boy. Time waits for no man. And how may I assist you today? Allow me to educate you. Here's the latest information I have.
Very good. Mid's finished outfitting her little workshop, I hear. With a little... Otto, Kupka's at Drake's Fang. I'll be leaving before sunset. You're not going in there alone, are you? Don't worry. I'm not going there to destroy the Mother Crystal. All I'm after is Kupka's head. I won't risk any more than I have to. I promise. The Lancer and the Fang are all Kupka's personal fiefdom. You have any trouble on the way, you ask for Rosina Dalamil. Some call her the Desert Hare. Who is she? An old associate of Sid's. And only Sid's. All I know is the name, and that they used to meet at the Dalamil Inn. We've heard nothing from her since he died. But I'm thinking maybe the new Sid might be able to bring her back into the fold. Thanks. I'll keep that in mind. So, what about your uncle? I mean, he's welcome to stay, but... Don't look so worried. He'll be coming with me. Thank fuck for that. Gav, Otto, I'm leaving you two in charge. You can count on us. All right, Uncle. I'm ready to depart. Shall we? We shall. Come, let us away to adventure. I was a young man when last I walked this path. There's an old trading post not far from here. The road to Drake's Fang leads through it. The trading post it is.